cả nhà buổi sáng nha. Ê. Câu. Dính cả anh rồi nè. Xin chào cả nhà. Cả nhà mới thật nhiều sức khỏe cả nhà. Cả nhà thật nhiều mới thật nhiều sức khỏe. Sáng đó nay ông xã mình với mình đi câu nè cả nhà. Dính cá hành nè. Đi câu cá hành. Đang dính con cá. Chưa thấy gì hết, nó dính con à. Dính cá rồi cả nhà. Nãy giờ câu không ăn. Nãy giờ là câu nó không ăn, bây giờ nó ăn. Cá bự luôn. Dính mất dọc trên. Dính nữa nè. Ăn đại đi. Rồi ta cá bự. Bự ra cá nha. Đúng rồi. Cá này dính sức. Hai con trời đã hết rồi. Chiếc rồng bảo đảm là có con. Dính sức qua cầu. tưng bừng luôn. Đó đó. Cóc cóc. Cái hình này nó ăn ăn bạo. Nó ăn thôi đứng hình. Đấy có gì đâu. Bữa nay nó chưa tới giờ ăn. Mình gấp quá. Ăn cục nữa đó. Nhảy, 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 nhảy.
dính nè. Cái này là hết cổ rồi đó. Tiếng nó buồn lắm. Này cá bự nè, cá bự nè. Cá bự không biết cá gì nè, chạy dữ. Trời ơi, cái gì? Ừ. Dính con tao kia nữa. Hút. Cái mắt thật gì kìa. Nhất cái út nhất cái thấy bỏ đi một hạt thì đâu không bự cả nhà, quá trời bự luôn. Nhóng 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 lên. Cá nhỏ nhỏ ăn cái nhóng nhóng lên ăn lại. Nãy giờ tao không ăn ta. Thì ba con rồi, mà giục chạy nhảy ra một con. Chị nếp bờ dưới sai rồi. Wow. Ở đây cá bự luôn hả? Cá là dưới sai mình bỏ đi. Cá này là không có bỏ. Qua bự. Chỗ này có bộ lý tưởng hơn ngay trong kia. Chỉ các con không. Nè. Nói nhìn con mình thêm nước vậy ta. Nhìn con
lái đi chơi đâu. Dung đi dễ sợ. Nó dính gì đâu mà nó dung, mình cầm không nổi luôn á. Cái dung này nó gỡ được cây. Nước phờ nữa chứ gì. Nè, nước phờ nè. Phờ, dưới xay mình bỏ. Mới bay cũng đảo nữa hả? Cái gì vậy? Ở dưới vậy. Quay từ lên. Ô, sóc nó chạy. Rồi dính mệt kìa. Dính phờ nữa. Cái hành luôn cho người ta ăn. Nó phờ cũng bằng cái hành nhưng mà không cho tao bắt. Biết tao rủ. Được 9 cá cả nhà, 9 con à.
trứng cá. Trứng cá hành. Con lai vuột cũng 4 5 con. Cá thì nó bự không mà. Con cá đuối bỏ vô về cho bạn. Chính con cá hành với con cá đuối. Bye bye cả nhà. Về cả nhà. Nó chạy sang ngang vậy. Tao chạy đi câu đó cả nhà. Rồi, về cả nhà.